Hello các bạn, chào mừng tất cả các bạn đã quay trở lại với kênh YouTube Thunderstorm Mobile. Và trong video của ngày hôm nay, Thunderstorm Mobile xin gửi đến cho các bạn các trận đánh Go Back to League thuộc khuôn khổ giải Ultra League Open. Các trận đánh PvP này được thực hiện và gửi đến cho chúng ta bởi trainer 88 Alex26, chính là anh Alex Lee, admin của group PvP Việt Nam các bạn ạ. Và team feature mà anh ấy sử dụng ngày hôm nay đó sẽ là Galarian Weezing Delete. Ở backline sẽ là sự hỗ trợ của hai Pokemon Licky và Greninja. Đây là một dạng team ABB yếu với các Pokemon hệ Fighting, và đồng thời đây cũng sẽ là một team mà mình cho rằng các bạn có thể cân nhắc để có thể sử dụng trong những ngày mà Ultra League vẫn còn đang tiếp diễn, bởi vì Weezing hiện tại vẫn đang có event tiến hóa và free trong việc sở hữu Pokemon này, thay vì các bạn phải đánh Red và Trade như lúc trước. Cụ thể các trận đánh Go Back to League của chúng ta trong ngày hôm nay sẽ diễn ra như thế nào, có gì hấp dẫn hay không, mình mời các bạn đi vào nội dung chính của ngày hôm nay. Trận đánh đầu tiên, Alex đi Galar Weezing League đối đầu với Alola Sandslash Shadow, và anh ấy lập tức đã swap sang Licky. Trong đội hình này của Alex thì Licky chính là Pokemon say swap, và đối phương cũng đã có một Mirror Licky. Và trong các kèo đấu tay đôi thì mình cho rằng Pokemon nào swap trước sẽ có lợi hơn. Cũng giống như ở Grey League trước đây thì Vigoroth nào swap trước sẽ là Pokemon có lợi hơn. Thậm chí nếu như chúng ta có thể so sánh các kèo đấu giữa Lickitung ở Grey League thì Lickitung nào swap vào trước sẽ có lợi hơn, bởi vì Pokemon đó sẽ có năng lượng dẫn trước. Trở lại với trận đấu thì Licky của Alex đang dẫn trước về mặt HP và năng lượng, và từ đó anh ấy có thể tạo ra điểm nhấn để có thể giành được switch trong game đấu này và ally cho Pokemon cuối cùng của anh ấy là Greninja đối đầu với Shadow Alolan Sandslash. Licky của đối phương thả năng lượng và tiếp tục vào đòn Body Slam, và mình cho rằng Licky đã nằm trong hell rank mà một đòn Body Slam nữa là đủ sức để KO. Và đòn Body Slam đến từ Licky của Alex đã dễ dàng giúp anh ấy giành được switch. Trong các kèo đấu mà cả người chơi lẫn đối phương vẫn còn hai shield thì Pokemon kiểu như Talonflame sẽ là rất lợi hại, bởi vì nếu như Pokemon này có năng lượng dẫn trước thì gần như các đòn Fly hay là Brave Bird đều có thể đánh cực kỳ hiệu quả lên các Pokemon ở backline. Do đó Alex đã bắt buộc phải swap Greninja vào, và đối phương đã bắt buộc phải đưa Pokemon đầu tiên của họ đó chính là Sandslash quay trở lại. Và Sandslash từ một đòn drill run đi trúng đích, Alex đã chấp nhận sang đòn này và phản công lại với các đòn Night Slash. Bởi vì Sandslash của đối phương đi đòn Fresh Move là Shadow Claw, thậm chí là Powder Snow, thì tất cả đều vẫn bị reset bởi Greninja. Và trong hell rank này, Greninja sẽ bị hạ gục ở một đòn Ice Beam, do đó Alex đã quyết định shield đòn này. Mình cho rằng trainer Alex vẫn nên shield đòn đầu tiên hơn, vì đó chắc chắn là đòn drill run. Alex tiếp tục phản công lại với các đòn Night Slash và tiếp tục một đòn Night Slash nữa đánh lên Talonflame, và đòn này đã lấy được shield đầu tiên của đối phương. Alex quay trở lại với Licky và đối phương đã bắt buộc phải thả năng lượng. Hiện tại Alex không còn shield nữa, anh ấy đã phải take một đòn Fly. Tuy nhiên Weezing của Alex vẫn còn rất khỏe mạnh và hoàn toàn có thể take được một đòn, thậm chí là Brave Bird đến từ phía Talonflame. Weezing quay trở lại và đã sạc được 3 Fast Move. Trong hell rank này của Talonflame thì chỉ một đòn Brutal Swing là thừa sức để hạ gục Pokemon này. Alex đã timing tốt khi thực hiện thêm 2 đòn Fast Move nữa trước khi thả Brutal Swing. Khi Sandslash quay trở lại thì Pokemon này sẽ bị hạ gục bởi một đòn Brutal Swing, và Alex của chúng ta đã làm được điều đó. Một game đấu tương đối là vất vả, nhưng Alex đã có một game đấu xử lý cực kỳ ổn. Xin chúc mừng trainer của chúng ta đã giành được chiến thắng đầu tiên trong ngày hôm nay. Game đấu tiếp theo chúng ta có một Wood League, đó chính là Pangoro, một Pokemon mang hệ giác đấu và bóng tối, do đó đối phương đã ngay lập tức swap sang Dravian. Dravian không phải là có matchup quá vượt trội so với Weezing, thậm chí Pokemon này nếu như đi đòn Slug Bomb cũng không phải là tỏ ra quá vượt trội với Weezing, bởi vì các đòn Feral Wing vẫn gây ra sát thương neutral, kèm theo đó là các đòn overhit hit cực mạnh sẽ lấy được shield từ Dravian dễ dàng. Sau đó Alex đã swap sang Licky
và Licky Licky sẽ có một matchup tương đối là khá là tốt đối với Trabian, bởi vì Licky Licky của Alex đi đòn Earthquake thay vì Shadow Ball hay là Hyper Beam. Trabian tiếp tục thả thêm một đòn Crunch nữa. Licky Licky vẫn còn tương đối khỏe và phản công lại với một đòn Earthquake. Earthquake dễ dàng hạ gục được Trabian. Boom! Bamburo quay trở lại và Pokemon này đã hoàn toàn Karate Chop và Farm Down Licky Licky. Tuy nhiên năng lượng từ Pangoro sẽ không gây ra được quá nhiều lo ngại cho Weezing, thậm chí nếu như đây là đòn Rock Slide thì cũng không thể gây ra được quá nhiều sát thương cho Weezing. Lần này Weezing có lẽ như bắt buộc phải shield, bởi vì sức tấn công của Pangoro đã được nâng cao thêm 2 bậc sau khi đòn Night Slap được boost, và ở backline đối phương vẫn còn đó một Tentacruel. Greninja hay thậm chí là cả Weezing đều không có matchup tốt đối với Tentacruel, và chúng ta chỉ còn có thể trông chờ vào việc Greninja sẽ được boost một đòn tấn công này. Bởi đòn Night Slap đầu tiên này Alex đã không thành công và đối phương đã kịp thời sạc một sạc vô. Nếu như đây là Slowway, mình cho rằng Greninja sẽ vẫn sống sót nhưng sẽ không kịp thời sạc vô. Đó chính là Score, và Greninja vẫn còn sống sót để tiếp tục tung lên một đòn Night Slash. Night Slash đi trúng đích và đưa Tentacruel vào trong tầm, mà một đòn Night Slap nữa có thể KO được Pokemon này. Night Slash hạ gục được Tentacruel và Pangoro quay trở lại. Đối với Weezing thì Pangoro hoàn toàn không có lợi, mặc dù cả hai bên đều đang còn một siêu và Pangoro đang có lợi thế HP. Tuy nhiên hai đòn Brutal Swing sẽ đưa Pokemon này vào Hell Range mà có thể bị đòn Fairy Wing farm down. Và Weezing đã sneak được một fast move Fairy Wing nữa trước khi Pangoro thực hiện được một đòn tấn công Night Slash. Điều này đã giúp cho Alex giành được chiến thắng trong game đấu thứ hai. Good game. Game đấu thứ ba chúng ta có Malama Delete. Đây không hẳn là một league quá tệ, dẫu cho Malama có các đòn Sideway đánh hiệu quả, nhưng trừ khi Pokemon này đi mua Hyper Beam, chứ các trạc mua còn lại như là Foul Play hay Super Power đều không gây ra được quá nhiều tổn thương cho Weezing. Nhưng Alex đã có một pha xử lý tương đối cũng khó hiểu khi quyết định shield đòn trạc mua đầu tiên đến từ Malama. Có lẽ như anh ấy muốn để cho Weezing còn khỏe để có thể tung ra liên tiếp các combo đòn Brutal Swing lên trên Malama của đối phương. Hai đòn Brutal Swing, một đi trúng đất và một đã lấy được siêu đầu tiên của đối phương. Lần này có lẽ như Alex đã chọn không siêu, và mình cho rằng đây là một quyết định đúng đắn của trainer Alex, bởi vì anh ấy hoàn toàn có thể đạt được đến move Overhit. Overhit đến từ phía Weezing đã hạ gục được Malama, giúp cho Alex giành được lợi thế lead, và việc anh ấy giành được lợi thế lead cũng không có quá nhiều ý nghĩa, bởi vì Talonflame đều gọi là có thể nói là có matchup rất tệ trước Licky Licky và Greninja, trừ khi Pokemon này đi đòn Brave. Đòn fly từ Talonflame không hiệu quả lắm, bởi vì trainer Alex vẫn còn đó một siêu. Pokemon cuối cùng của đối phương là Licky Licky, và Greninja hoàn toàn có thể làm chủ được cuộc chơi này, bởi vì Pokemon Greninja là một Pokemon có khả năng spam move Hydro Cannon cực kỳ nhanh và mạnh. Chỉ cần hai đòn Hydro Cannon đi trúng đích, mình cho rằng Alex nên swap sang Pokemon cuối cùng của anh ấy là Licky Licky, đồng thời trữ một move Hydro Cannon. Và Alex đúng như dự đoán đã swap sang Licky Licky để catch trap move. Anh ấy đã catch được chính xác đòn Body Slam. Nếu như Talon quay lại thì các đòn Run Loud kèm theo combo Body Slam cũng sẽ hạ gục được Pokemon này. Mình có cảm giác như các trận đấu giữa các Licky Licky với nhau thì nó kéo dài cả hàng thế kỷ các bạn ạ. Đòn Earthquake đi trúng đích và Talon đã quay trở lại. Talon có vẻ như cũng đối phương trong game đấu này cũng không còn quá nhiều cửa chơi, bởi vì các đòn Pony Slam kèm theo Muronao là thừa sức để hạ gục được Talon trong tình huống này. Nếu như đây đòn Fly thì Greninja có thể quay trở lại farm down đối phương, nhưng Alex đã quyết định chọn tung đòn Night Slash để kết liễu Talonflame của đối thủ. Và khi Licky quay trở lại, anh ấy vẫn còn tích trữ được một đòn Body Slam trên
Licky nếu như mình không nhầm. Vâng, như vậy là Alex chỉ cắt một đòn body slam, một đòn Ronald nữa, và anh ấy đã kịp thời tung đòn body slam để hạ gục Licky của đối phương, giành chiến thắng trong game đấu thứ 3 liên tiếp. Good game. Game đấu thứ tư, một league rất tuyệt vời cho Alex, đó chính là Shadow Dragon League. Đối phương đã ngay lập tức swap sang Pokemon thứ hai của họ là Shadow Feraligatr. Shadow Feraligatr để hạ gục được Licky cũng là một vấn đề tương đối nan giải, bởi vì hai đòn Shadow Hydro Cannon tuy rất mạnh nhưng có vẻ như vẫn sẽ không đủ để hạ gục được Licky, bởi vì các fast move là Shadow Claw đến từ Feraligatr sẽ bị reset bởi hệ thường của Licky. Alex đã chơi an toàn khi quyết định đao sư để chặn move Hydro Cannon đầu tiên, và anh ấy hoàn toàn có thể sạc được rất nhiều năng lượng nữa trước khi thả một đòn body slam thứ hai để hạ gục Feraligatr. Theo như mình nghĩ thì Alex hoàn toàn có thể roll out farm down Feraligatr, nhưng anh ấy đã không chọn điều đó và quyết định tung một đòn body slam để hạ gục được Feraligatr. D9 quay trở lại và Licky vẫn còn đó một đòn body slam tích trữ. Body slam đi trúng đích. Alex đã đưa Weezing quay trở lại và đối phương đã swap xong Pokemon cuối cùng của họ, đó chính là Skeledirge, một Pokemon mang hệ ma và lửa, sẽ là một miếng mồi ngon cho Greninja. Nhưng Alex đã chám biên không tốt trong tình huống này, mà mình cũng không hiểu lý do tại sao anh ấy vẫn không đưa Greninja vào sân để thi đấu với Skeledirge, bởi vì một đòn Disarming Void đến từ phía Skeledirge vẫn không đủ sức để hạ gục Greninja, trong khi các fast move Incinerate là hoàn toàn bị reset bởi Pokemon này. Alex đã chọn ở lại với Weezing quá lâu nên mình cho rằng đối phương chắc chắn sẽ quay trở lại với D9 ngay lập tức. Đúng như vậy, khi D9 quay trở lại thì Greninja sẽ có một matchup vô cùng vất vả. Các đòn Night Slash, nhưng Alex vẫn kịp thời đạt được đòn Night Slash thứ hai để đánh lên trên D9, và Night Slash đã đưa Pokemon vào trong Hellrain mà Weezing có thể Fairwind farm down. D9 vẫn có thể tung ra một shot move mà mình cho rằng đây chỉ có thể là Super Power hoặc là Dragon Claw, đó chỉ là Dragon Claw. Skeledirge quay trở lại. Alex tiếp tục tung một đòn Brutal Swing để đưa Pokemon này vào trong Hellrain, mà một đòn Fairwind nữa là đủ sức để farm down. Very good game. Game đấu tiếp theo chúng ta lại tiếp tục thấy được một good league nữa, đó chính là Virizion. Đối phương ngay lập tức swap sang Pokemon thứ hai của họ là Miltank. Alex đã farm đủ đòn Overhit và thả Chakmu ngay lập tức, và đòn Overhit đã đi trúng đích, đưa Miltank vào trong trạng thái mà Licky có thể dễ dàng hạ gục được Pokemon này. Đồng thời Alex sẽ để cho Greninja Apex Light tránh xa Pokemon Delete của đối phương, đó chính là Virizion. Licky thả một đòn Body Slam và có lẽ như Alex sẽ quyết định chọn, đó chính là tung thêm các đòn Rollout thật nhiều lên trên Miltank, và sau đó sạc được nhiều đòn Body Slam. Không có vẻ như dự định của Alex trong game đấu này đó là đưa Licky vào trong trạng thái mà Virizion không có quá nhiều cơ hội để có thể farm được nhiều năng lượng. Body Slam dễ dàng hạ gục được Miltank, và Alex đã thành công một nửa khi Virizion quay trở lại và chỉ farm down Licky bởi hai tròn Turbo Kick. Và một lần nữa Weezing quay trở lại để đối đầu với Virizion, và đây xem ra là một game đấu mà tất cả các Pokemon của đối phương đều align để cho các Pokemon của trainer Alex của chúng ta có thể làm cỏ. Backline chỉ có Dusknoir, và mình cho rằng các sạc move của Dusknoir trong giải Ultra League lần này sẽ là Shadow Ball và Shadow Ball. Do đó Greninja hoàn toàn có thể làm cỏ Pokemon này với combo Water Shuriken và Night Slash. Hai đòn Night Slash là thừa sức để hạ gục được Dusknoir, và khi Virizion quay trở lại, Alex tung ngay lập tức một đòn Hydro Cannon sau khi farm 3 đòn Water Shuriken, và Hydro Cannon đi trúng đích. Đây lại càng là một lợi thế hơn cho Alex khi là CMB,
Và đòn Sacrisaur từ Virizion đi trúng đích hạ gục Greninja. Pokemon Weezing của Alex vẫn còn quá khỏe và anh ấy chỉ việc hoàn toàn Firewind có thể farm down được Virizion hoặc là tung ra các combo đòn Brutal Swing vừa lấy shield vừa có thể bào máu được từ Virizion. Đòn Brutal Swing lấy được shield từ Virizion và ngay lập tức Alex đã thả Chakmu khi anh ấy đã có được 2 đòn Brutal Swing tích trữ. Brutal Swing thứ hai lấy được shield cuối cùng từ phía Virizion và Virizion mình cho rằng cần phải có đến 2 đòn Leaf Blade đi trúng đích mới có thể hạ gục được Weezing. Để chắc ăn thì Alex đã phải shield đòn Chakmu cuối cùng đến từ phía Virizion và đó chính là Leaf Blade. Anh ấy phản công lại với đòn Overhit và Overhit chắc chắn sẽ KO được Virizion trong trạng thái HP còn quá thấp như thế này. Overhit hạ gục được Virizion để về chiến thắng cho Alex trong game đấu thứ 5 liên tiếp. Game đấu tiếp theo, Alex có một click tương đối là khó nhằn, đó chính là Brasilia. Dẫu cho các đòn Brutal Swing sẽ đánh super effective lên trên Pokemon này, tuy nhiên Brasilia như chúng ta đã biết là một Pokemon cực kỳ trâu bò ở giải Ultra League và ba đòn Brutal Swing mình cho rằng vẫn không đủ để hạ gục được Virizion. Virizion phản công lại với đòn Future Sight và Alex đã shield vô cùng chính xác đòn này. Đối phương đã swap sang Pokemon thứ hai của họ, đó chính là Lickilicky. Có vẻ như Alex đã bị lag, điều này đã khiến cho anh ấy timing không tốt trong tình huống này. Và Alex đã chơi cực kỳ tốt và tỉnh táo khi catch được Chakmu lên trên Lickilicky của anh ấy, và đây lại là đòn Earthquake đến từ phía Lickilicky. Wow, channel của chúng ta đúng là một channel rất thích catch Chakmu các bạn ạ. Tuy nhiên khi vẫn có những pha xử lý đi vào lòng đất, nhưng channel Alex của chúng ta cho đến hiện tại vẫn thi đấu đang cực kỳ tỉnh táo và xuất sắc. Đòn Earthquake thứ hai đến từ phía Lickilicky của đối phương, mình cho rằng Lickilicky sẽ bị hạ gục bởi một đòn Body Slam. Alex đã tung đòn Body Slam ngay lập tức sau khi sạc được mùa này và Body Slam vẫn chưa thể hạ gục được. Anh ấy bắt buộc phải tung tiếp một đòn Body Slam nữa để có thể hạ gục được đối phương. Trong tình huống này, Body Slam đến từ phía Lickilicky đã lấy được shield đầu tiên từ phía đối phương. Alex đang đứng giữa lựa chọn, đó chính là lấy down shield cuối cùng hoặc là thua switch. Anh ấy đã quyết định chọn thua switch và để cho Pokemon ở backline của anh ấy là Greninja không, nhưng là anh ấy đã quay trở lại với Gala Weezing để tung ra 2 đòn Firewind farm down đối phương. Pokemon cuối cùng của đối phương là một Pokemon sử dụng này Musclap và đó chính là Gastrodon. Gastrodon là một Pokemon tương đối hiếm thấy ở giải Ultra League Open. Tuy nhiên đây cũng là một Pokemon cực kỳ mạnh ở giải Ultra League lần này, bởi vì các đòn Musclap đã được boost và ở Ultra League Musclap rất trâu. Greninja trong matchup này hoàn toàn có thể làm cỏ Brasilia, miễn là Alex có thể siêu chính xác đòn Grass Knot. Anh ấy đã làm được điều đó và Alex đã trữ được 2 đòn Night Slap. Một đòn chắc chắn lấy được siêu cuối cùng của Grass và một đòn dùng để KO Pokemon này. Alex đã có vẻ như hơi tham lam khi quyết định tiếp tục farm Brasilia và điều này đã khiến cho anh ấy bị dính chưởng một đòn Grass Knot tương đối là đáng tiếc. Và Pokemon cuối cùng của đối phương là Gastrodon đã quay trở lại. Alex liên tục tung ra 2 đòn, một đòn Night Slap và một đòn Hydro Cannon. Hydro Cannon đến từ phía Greninja đã đưa Gastrodon vào trong Hellrain và một đòn Brutal Swing đến từ phía Gala Weezing thừa sức để KO Pokemon này. Nhiệm vụ còn lại của Weezing đó chính là phải xạ và tung được một đòn Brutal Swing lên trên Grasalia và Alex đã làm được điều đó. Các bạn có thể cân nhắc sử dụng team này bởi vì đây là một team mà chúng ta có thể spam Chakmu Link tùy tùy. Đó là Brutal Swing của Galarian Weezing, Body Slam đến từ phía Lickilicky và Hydro Cannon hoặc là Night Slash đến từ phía Greninja. Game đấu tiếp theo, Alex đã có một backlist là Nidoqueen và nấy ngay lập tức swap sang Lickilicky. Đối phương chọn ở lại với Nidoqueen và điều này càng khiến cho tình huống trở nên tệ hơn khi Lickilicky của Alex đi đòn Earthquake và Earthquake đi trúng đích. Đối phương sau khi trúng một đòn Earthquake và xả một đòn Power Leshu từ Lickilicky đã swap sang Pokemon thứ hai, đó chính là Moltres. Gala Moltres
cũng không có một matchup vượt trội so với Licky Tongue, dẫu cho cả hai Pokemon này ở giải Ultra League đều rất trâu. Tuy nhiên, các đòn Rollout và combo Body Slam sẽ khiến cho Moltres sẽ nhanh chóng bị hạ gục. Sau đó Alex đã quyết định chọn quay trở lại với Weezing và anh ấy đã tank được một đòn Brave Bird. Alex quyết định để cho đối phương thả đòn Brave Bird và anh ấy phản công lại với đòn Brutal Swing. Brutal Swing đi trúng đích và khiến cho Moltres còn đỡ HP. Một đòn Feather Wing nữa là hạ gục được Pokemon này. Nidoqueen đang vào trong tầm Hellrain mà một đòn Brutal Swing đến từ phía Weezing là đủ sức hạ gục Pokemon này. Shadow Nidoqueen đây dễ dàng bị hạ gục với đòn Brutal Swing và Apex Light của đối phương có Shadow Warring. Greninja cũng không có một matchup vượt trội đối với Shadow Warring, đặc biệt trong kèo mà Alex đang bị đau shield. Do đó có lẽ như channel Alex của chúng ta sẽ chọn Licky là Pokemon closer cho anh ấy trong game đấu này. Licky hoàn toàn có thể tank được một đòn Icicle Sphere trong hai rank đó, và Greninja xuất trận trong tình huống này dùng để dụ cho Warren tung ra các đòn Shark Move và thả các đòn Night Slap để lấy được shield từ Warren theo chiều ngược lại. Và Alex đã được boost bởi đòn Night Slap và chắc chắn đòn Night Slap tiếp theo từ Greninja sẽ rất mạnh. Night Slash đến từ phía Greninja. Có vẻ như đối phương đã thoát áp và đòn Night Slap đã đưa Warren vào trong Hellrain, mà không, như vậy không phải là thoát áp mà là game bị lag các bạn ạ. Việc frame drop liên tục khiến cho các trận đấu của chúng ta liên tục bị gián đoạn. Và không ngoài dự đoán, Licky quay trở lại tung một đòn Ronald để giúp Alex tiếp tục giành được chiến thắng. Game đấu tiếp theo chúng ta có Weezing Mirror điều Delete. Trong tình huống này thì Weezing nào có chỉ số tấn công cao hơn sẽ là Pokemon có lợi, và thậm chí nếu như Weezing của Alex tung ra đòn sặc mù sâu, tuy nhiên đòn Overhit vẫn đi trúng đích. Overhit sau khi đi trúng đích sẽ đưa Pokemon Weezing của đối phương vào trong tầm mà anh ấy hoàn toàn có thể Feather Wing và tung thêm một đòn Overhit nữa. Đối phương nhận ra điều đó nên sau khi tung Playground để bẫy shield thành công Alex, đối phương đã swap sang Pokemon thứ hai của họ, đó chính là Ferroligate. Đây không phải là Shadow Ferroligate nên các đòn Hydro Cannon cũng không ra được quá nhiều áp lực cho Licky. Licky vẫn phải cần đến ít nhất là 2 trạc mua, một đòn Body Slam và một đòn Earthquake kèm theo các damage từ đòn Rollout để có thể hành động được Ferroligate. Và mình cho rằng Ferroligate cần ít nhất là 3 đòn Hydro Cannon để hạ gục được Licky. Alex đã quyết định chơi thất tay khi tung đòn Shark Move Earthquake đến từ phía Licky, và Earthquake đã đưa Ferroligate vào trong tầm mà một trong hai Pokemon còn lại của anh ấy là Weezing hoặc là Greninja có thể xung trận và farm thêm năng lượng. Licky đã bị đánh bại với một đòn Hydro Cannon và anh ấy quyết định quay trở lại với Weezing, tung ra thêm 3 đòn Feather Wing nữa. Weezing đang có rất nhiều năng lượng và đặc biệt mọi thứ càng trở nên thuận lợi hơn khi ở backline đối phương chỉ có Golok. Các đòn Brutal Swing đến từ phía Weezing là sức bày phát chi, do đó Golok bắt buộc phải shield. Alex đã timing không tốt trong tình huống này, anh ấy cần phải tung một đòn Feather Wing nữa trước khi tung đòn Brutal Swing thứ hai. Và tiếp tục là một đòn Brutal Swing nữa đến từ phía Gala Weezing, spam các đòn Brutal Swing liên tục. Ngay lập tức Alex đã nhảy sang Pokemon cuối cùng của anh ấy là Greninja. Greninja hoàn toàn có thể bị one shot KO bởi đòn Dynamic Punch từ phía Golok, cho đó anh ấy đã shield và anh ấy shield chính xác đòn này. Weezing của đối phương quay trở lại, mình cho rằng một đòn Hydro Cannon là đủ sức để hạ gục được Weezing trong tình huống này, đúng như vậy. Và Golok sẽ bị hạ gục bởi một đòn chặt move Night Slash nữa đến từ phía Greninja. Greninja với Night Slash đã dễ dàng hạ gục được Golok, đem về chiến thắng liên tục cho Alex. Anh ấy tiếp tục nối dài được chuỗi win của mình trong video ngày hôm nay. Lại là một cú click dành cho Alex, đó chính là Virizion. Ngay lập tức đối phương đã swap sang Ferroligate. Và đây là Shadow Ferroligate các bạn ạ. Shadow Ferroligate hoàn toàn có thể giành được chiến thắng trong kèo đấu với Licky nếu như đối phương chịu down shield
Tuy nhiên trong các kèo đấu mà ngang siêu với nhau thì Licky Licky lại có lợi hơn, bởi vì chúng ta chỉ cần có 2 đòn chặt mua là đủ sức để hạ gục được Froligate. Một đòn Earthquake đến từ phía Licky Licky, nhưng lần này đối phương đã chơi tỉnh táo và siêu được chính xác đòn Earthquake đến từ phía Licky Licky. Các đòn Fast Move Shadow Claw đều bị double resist, do đó không ra được quá nhiều đem lên trên Licky Licky, và đối phương nhận ra điều này nên họ đã ngay lập tức swap quay ngược trở lại với Rizon. Ngoại trừ nếu như Pokemon là Disconnect, chứ các chặt mua còn lại của Rizon đều không gây ra được quá nhiều tổn thương cho Weezing. Weezing chỉ cần tung một đòn overhit đi trúng đích là có thể giành được chiến thắng trong kèo đấu này. Và Alex đã quyết định chọn farm thêm một fast move để có được 100% năng lượng, sau đó tung đòn overhit dễ dàng hạ gục được Rizon. Pokemon cuối cùng của đối phương là Shadow Drapion và Alex quyết định bay siêu đối phương với đòn Brutal Swing. Brutal Swing đến từ phía Weezing không lấy được siêu từ phía Drapion và Alex bắt buộc phải quay trở lại với Licky Licky. Licky Licky bị hạ gục với một đòn crunch tương đối dễ dàng. Alex quyết định tung ra Pokemon cuối cùng của anh ấy là Greninja. Các chặt mua của đối phương trong game đấu này khi đi Shadow Drapion mình nghĩ rằng có thể là Aqua Tail và Crunch, trừ trường hợp đối phương đi đòn Slug Bomb. Tuy nếu các đòn chặt mua còn lại đều không gây được quá nhiều tổn thương cho Greninja, và nếu như đó chỉ là Crunch thì Greninja hoàn toàn có thể farm down và tung ra các combo Nice Slap lên trên Froligate. Tuy nhiên để chắc ăn hơn thì Alex đã quyết định chọn bay siêu và cố gắng lấy được siêu cuối cùng của đối thủ, tung ra Weezing để câu được một đòn Slug Bomb đến từ phía Drapion. Đối phương ngay lập tức swap ngược lại sang Froligate và tung ra một đòn Hydro Cannon lên trên Greninja. Lần này Alex đã timing tốt hơn, anh ấy đã tung một đòn Nice Slap đến từ phía Greninja đi trúng đất lên Froligate và tiếp tục một đòn Nice Slap nữa đến từ phía Greninja. Nice Slap đã dễ dàng hạ gục được Froligate, và khi Drapion quay trở lại và chúng ta được chứng kiến một khoảnh khắc cả hai đối thủ đều gục ngã, Alex đã có được trận hòa trong game đấu đó. Tương đối là đáng tiếc một tí, anh ấy hoàn toàn có thể chiến thắng game đấu đó nếu như timing tốt hơn. Game đấu tiếp theo chúng ta có một league cũng tương đối là khó chịu, Clefable hoàn toàn có thể gây ra rất nhiều khó khăn cho Weezing bởi các đòn Meteor Mask, và Alex đã siêu chính xác đòn này. Sau đó Alex phản công lại với một đòn Overhit đến từ phía Weezing đi trúng đích, đưa Pokemon Clefable vào trong hell range, mà một đòn chặt mua bất kỳ nào từ hai Pokemon còn lại của anh ấy đều có thể hạ gục được. Anh ấy đã swap sang Licky Licky và catch được đòn Moonblast đến từ phía Clefable. Alex quyết định farm thêm một ít năng lượng nữa. Game vô cùng lá các bạn ạ. Và bởi vì game quá lát nên Alex đã bị trúng thêm một đòn Moonblast nữa. Licky Licky phản công lại với đòn Body Slam, và Body Slam dễ dàng hạ gục được Clefable. Pokemon thứ hai của đối phương là Shadow Alolan Sandslash. Một lần nữa đòn Earthquake đến từ phía Licky Licky đã đi trúng đích. Đây không phải là Shadow Sandslash, do đó đòn Earthquake chỉ lấy được khoảng 65% HP của Pokemon này. Nếu như đó là Shadow thì chúng ta có thể chứng kiến được Pokemon này sẽ bị mất đến 80 hoặc là trên 80% HP. Brutal Swing đến từ phía Weezing một lần nữa đi trúng đích và đưa Pokemon này vào trong hell range, mà Greninja hoàn toàn có thể xung trận và farm down. Và backline của đối phương có Shadow Froligate. Shadow Froligate cần phải có ít nhất 2 chặt mua để hạ gục được Greninja. Alex đã đao siêu cuối cùng để chặn chặt mua đầu tiên, và đó là Hydro Cannon. Alex đã quyết định chọn tung ra các chặt mua Nice Slash trong tình huống này. Nice Slash đến từ phía Greninja đi trúng đích, và tiếp tục là một đòn Nice Slash nữa đến từ Greninja của Alex. Nice Slash lấy được siêu cuối cùng của Froligate. Mình cho rằng Greninja bắt buộc phải thả được thêm một đòn
Lancelot trúng đích nữa để có thể hy vọng giành được chiến thắng trong game đấu này. Nhưng có vẻ như Channel Alex của chúng ta đã chứng minh không tốt trong matchup này. Và điều này khiến cho anh ấy bắt buộc phải quay trở lại với Wizing và tung một đòn sạc mua nữa. Đó là Brutal Swing. Brutal Swing vẫn không thể KO được Frogate. Đối phương quay ngược trở lại với Sandslash và Wizing đã may mắn khi vẫn còn tích trữ được một đòn sạc mua Brutal Swing nữa để hạ gục được Pokemon này. Khi mà Frogate quay trở lại thì Pokemon này bắt buộc phải nhảy sạc mua, trừ trường hợp Frogate Shadow có hai đòn sạc mua Hydro Cannon. Còn lại chúng ta cùng cho xem, như vậy thôi đối phương không thể sạc được thêm một đòn Hydro Cannon nữa và Alex đã farm ra bằng Water Shuriken. Good game. Game đấu tiếp theo, Malamar Delete. Một matchup mà các fast move từ hai Pokemon đều đánh super effective lên lẫn nhau, và như chúng ta đã thấy, Sideway đang cào máu rất nhiều lên trên Wizing và Trainer Alex của chúng ta phản công với đòn Brutal Swing. Brutal Swing lấy được siêu đầu tiên từ Malamar. Đây có thể là Hyper Beam, do đó Alex đã đao siêu để chặn đòn sạc move này, và đó chỉ là Foul Blade siêu bay đến từ phía đối phương. Alex tiếp tục tung thêm một đòn Brutal Swing nữa, hy vọng rằng có thể lấy được siêu cuối cùng của Malamar. Điều này tạo điều kiện cho anh ấy có thể tung ra đòn Overhit, Overkill đối phương. Và Trainer Alex của chúng ta đã đạt được đòn Overhit. Overhit đến từ phía Galarian Wizing đã dễ dàng KO được Malamar. Không, như vậy là Malamar vẫn còn sống với chỉ 1 HP. Và đòn Foul Blade đã hạ gục được Wizing. Malamar vẫn còn sống và Trainer của chúng ta không thể giành được leash trong tình huống này. Greninja xuất trận và tung một đòn Water Shuriken trúng đích. Đối phương ở backline có Tapu Koko. Một matchup mà bởi vì Trainer Alex của chúng ta đang có lợi thế hơn, anh ấy đang up shield, up năng lượng trên Greninja, do đó đối phương bắt buộc phải catch shot mua lên trên Pokemon thứ hai của họ, đó chính là Tentacruel. Tentacruel hoàn toàn có thể bị hạ gục bởi Licky bởi các đòn Earthquake từ Pokemon này là super effective lên trên Tentacruel của đối phương. Tentacruel thả một đòn Score và đòn này không thành công giảm được sức tấn công từ Licky. Licky phản công lại với đòn Earthquake và Earthquake đã lấy được khoảng 60% HP từ Tentacruel và chỉ một đòn Body Slam nữa là đủ sức để hạ gục Pokemon này. Tuy nhiên, Alex đã quyết định chọn farm thật nhiều năng lượng bởi vì anh ấy biết rằng một đòn sạc mua nữa từ phía Tentacruel vẫn không đủ sức để hạ gục được Licky. Đối phương tung đòn Acid Spray và quay ngược trở lại với Tapu Koko. Alex đã shield đòn sạc mua đến từ phía Tapu Koko và phản công lại với đòn Earthquake. Khi Tentacruel quay trở lại thì Licky dễ dàng fast move farm ra Pokemon này. Game đấu tiếp theo, chúng ta có Nidoqueen Delete. Và sau khi Alex swap sang Licky, đối phương đã chọn ở lại farm thêm một ít năng lượng trên Nidoqueen và sau đó swap sang Dragonite. Đối phương có lẽ như đã mắc sai lầm khi quyết định ở lại quá lâu với Nidoqueen, bởi vì Dragonite hoàn toàn có thể bị hạ gục ở Licky bởi trong điều kiện Licky đang dẫn trước khá xa về mặt năng lượng. Licky hoàn toàn có thể tung ra các combo đòn Body Slam để hạ gục Greninja, để hạ gục được Dragonite Shadow. Tiếp tục là một đòn Body Slam nữa đến từ phía Licky và đã lấy được cả hai shield từ phía Dragonite. Anh ấy lại đạt được thêm một đòn Body Slam nữa từ phía Licky và đã hạ gục được Dragonite của đối phương. Ở backline đối phương có một Pokemon hệ tiên, đó chính là Granbull. Chúng ta dường như rất ít thấy Granbull trong các trận đấu ở giải Ultra League ở mùa này. Và các trận move đến từ Granbull cũng không ra được quá nhiều tổn thương cho Wizing. Do đó đối phương đã quay ngược trở lại. Nidoqueen và Alex đã có một matchup thống trị bởi vì anh ấy đã có Greninja Delete trong tình huống này. Greninja bọc lót ở phía sau hoàn toàn có thể hạ gục được Nidoqueen trong trường hợp Pokemon này tung một đòn Hydro Cannon trúng đích, và Alex đã làm được điều đó. Hydro Cannon đến từ phía Greninja vẫn chưa thể hạ gục được Nidoqueen, tuy nhiên một đòn Water Shuriken nữa là đủ sức hạ gục Pokemon này.
khi mà Grand Bull quay trở lại thì một đòn Water Shuriken, xin lỗi các bạn, một đòn Hydro Cannon đưa Pokemon này vào trong hero rank mà Weezing có thể farm down. Good game. Chuyển sang game đấu có lẽ là game đấu cuối cùng của ngày hôm nay. Chúng ta có Virizion đi tiếp một lần nữa. Đối phương đã quyết định xây swap sang Drapion. Đây không phải là Shadow Drapion, do đó Greninja hoàn toàn có thể tranh được một đòn Slug Bomb đến từ phía Drapion. Nhưng Alex đã chơi chắc chắn và an toàn khi quyết định shield đòn tấn công này và phản công lại với đòn Hydro Cannon. Drapion có thể tranh được một đòn Hydro Cannon đến từ phía Greninja. Và đối phương đã quá tham lam khi farm quá nhiều năng lượng và điều này tạo điều kiện cho Alex tung thêm một đòn Hydro Cannon nữa. Hydro Cannon thứ hai hạ gục luôn Drapion của đối phương. Virizion quay trở lại. Khi Virizion quay trở lại thì các đòn Hydro Cannon cũng dù không gây được quá nhiều tổn thương nhưng cũng sẽ giảm được một lượng HP tương đối đáng kể lên trên Pokemon này. Có vẻ như đối phương quyết định sẽ chọn hoàn toàn đối bộ kit farm down Greninja. Và khi mà Virizion có quá nhiều năng lượng thì đây cũng sẽ là một matchup tương đối khó. Alex đã bị lag và anh ấy đã swap sang không thể swap ngay lập tức và Greninja đã bị dính một đòn tấn công. Von Switch đến từ phía Pokemon cuối cùng của đối phương. Đừng cho rằng Ampharos nếu như đi cắt đòn chặt move Roto Swing và Trail Play trong tình huống này thì không thể hạ gục được Weezing. Weezing có thể tranh được thêm một đòn chặt move nữa đến từ phía Ampharos và Alex đã quyết định đao sư cuối cùng để chặn đòn Trail Play. Alex đã jamming một lần nữa không tốt và anh ấy phản công lại với đòn Brutal Swing và tung ra Pokemon cuối cùng của anh ấy là Lickilicky để kéo Virizion quay ngược trở lại. Virizion để hạ gục được Lickilicky bắt buộc phải tung ra đến 3 đòn sạc move, trong khi Lickilicky đang chỉ cần 2 đòn Body Slam là đủ sức để hạ gục được Virizion của đối thủ. Và đối phương có lẽ như đã tích trữ đủ sạc move. Trong tình huống này không biết rằng chúng ta có thể chứng kiến được một cú catch đến từ phía Alex hay không. Virizion bị hạ gục bởi một đòn của đối phương và sau đó Alex đã quyết định tung một đòn Rona, sau đó nhảy ngược sang Pokemon đầu tiên của anh ấy là Weezing, tung ra một đòn Brutal Swing. Brutal Swing đi trúng đích. Ampharos tung một đòn chặt bu và đó là Trailblaze, vẫn chưa đủ sức để KO được Weezing. Một tình huống tương đối là khá khó cho Alex. Tuy nhiên 2 đòn Rona đến từ phía Lickilicky là đủ sức để hạ gục được Pokemon của đối phương. Alex đã giành được chiến thắng trong game đấu cuối cùng của ngày hôm nay. Các trận đánh Go Battle League trong video của mình của ngày hôm nay đến đây là kết thúc. Hy vọng rằng các bạn sẽ đánh Ultra League hiệu quả với một team được recommend bởi Trainer 88 Alex 26. Xin cảm ơn Trainer 88 Alex 26 đã đem lại cho chúng ta các trận đấu PvP thật tuyệt vời ở giải Ultra League trong ngày hôm nay. Nếu như các bạn thấy thích video này, hãy để lại cho mình một like, một subscribe, đồng thời share các video của kênh Thunderstorm Pogo rộng rãi hơn. Trong những ngày sắp đến thì mình tiếp tục làm ra những video có chất lượng cao hơn để gửi đến cho tất cả các bạn. Chào tạm biệt tất cả các bạn.